Vâng, cửa hàng âm thanh số đỏ xin kính chào các bác nhé. Thì có rất là nhiều bác hiện tại đang thắc mắc là ở bên em ghép một bộ dàn karaoke chuyên nghiệp khách hàng thì nó sẽ như thế nào. Thì ngày hôm nay thực hiện hệ đây, em và nhân viên của em đang đi ghép một bộ dàn cho mọi khách. Tới bộ dàn này nó loa tích, một cái đẩy lắc, một phần vang Theta K3E và một bộ mic bayer. Thì cũng tiện thể đây em quay cho các bác xem những cái công đoạn của bọn em để ghép lên một bộ dàn karaoke chuyên nghiệp nó sẽ bao gồm những cái gì và nó sẽ phức tạp như thế nào. Nó sẽ khác hoàn toàn với những cái gì các bác nghĩ tới. Nó sẽ là một con vang cơ, chúng ta chỉ cứ thôi viết là sao không. Để ghép một bộ dàn chuyên nghiệp chúng ta có rất là nhiều công việc để mình làm. Và cái video này á, em sẽ cố gắng làm sao để có thể làm sao mà cho nó vừa ngắn gọn nhất. Ngắn gọn thì cũng phải tầm 30 phút vâng nhá. Thế còn nếu mà chị em mà quay cả phải tầm cả tiếng đồng hồ, nó rất là dài các bác, để làm một bộ dàn nó lâu lắm. Đó, kiểm tra đắp tuyến rồi chúng ta đồng pha là chúng ta căn chỉnh nhiều thứ yếu tố nữa. Đấy, rồi cắt hú rồi dãy mic rồi nó vân vân và vân vân. Thì bọn em còn cài nhiều cấu hình cho bác nữa. Thì ngay bây giờ đây em sẽ quay chi tiết. Đó, em cùng với một cái pin của em, pin kỹ thuật của em sẽ cài bộ dàn với bác khách. Bác khách này ở cách xa nhà em tầm khoảng 15 km. Đấy thì em sẽ cho các bác cùng xem để bọn em sẽ làm những cái gì trong bộ dàn như này. Em sẽ quay và các bác cùng tự các bác trải nghiệm các bác sẽ tự nhé. Nó sẽ rất khá là nhiều công đoạn vì khá là ồn này, em không có nhiều có cả nhé. Vâng. Không có số thì hắn chỉ còn điện thoại gì phải chạy thẳng vào đó rồi. Vâng, thì có 2 cái cho đi cả 2 còn mua nữa. Vâng, thì chị cố chạy vô đó tí. À vâng vâng. Nhanh lên.
he he. One check E R he he. He he. He he. One check E R he he he. He he. One check E R he he he. Check một hai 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 he he hai check he he. Mình kia biết à? Run, mình thử mình run rồi. He he he. One check one check he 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 check check he check he he một hai hai. One check E R one check one check E R he he. He một hai check check he one check one check one check E R one check E R he. Khóc rồi. Kinh quá thì không dám khóc. Một hai một hai. Mình sợ lắm. Nhìn cái mắt nó thấy kinh. Sợ mắt cái trời trời nữa. Một hai check he một hai check he một hai. He một hai check one check E R một hai hai hai. Nhưng mà một số chủ đánh thì Cái kiểu này hát cả làng nghe đi. to Nghe đến giờ biết tai Hết cả thải bên này cũng như nhà bố hát. thì con 40 mà con cô đa qua bán là con có 11 triệu 10 triệu 800 đúng không? Con mới về đánh được ý, nhưng mà to quá đánh nhà thì không chịu nổi. He một hai one check E R nước sập nhà. Đi không? Người thế mà. Đi gì bảo người này đi về đi. Đi bảo người nhé.
như tôi thấy có nhiều nhà dùng để dùng chi nhà dùng lọc, có nên dùng lọc Không lọc nghe nhạc cũng được anh. nghe nhạc có chứ hát không dùng đến đấy đâu. Một, hai, one chơi. Đang mới mức cực đại được không? Đúng không? Hê, hê. Một, hai. Lúc đấy đánh vậy nó khỏe anh ạ. Với lại tránh tình trạng bị sốc á, khi không may có hai bạn vào nó sốc chết lò rồi. Anh hãm trên vang rồi mà. Hê, hê. One chơi. Một. Hê, chơi, chơi, chơi. Một, hai, one chơi. Đang thử âm loa. Một, hai, chơi. Một, hai, chơi. Hê, hê. One chơi. One chơi. Một, hai, one chơi. One chơi. Một, hai, một. Một, hai, chơi. Một, hê. Một, hai, một, chơi. Hê, hê. Chơi. Một, hai, one chơi. Hê, hê. Một, hai, one chơi. Hê, hê. Nhiều chỉnh váy thì không chỉnh đấy. Thích đây bằng lần thôi, cứ để hát hòa. Không chỉnh được. Văn số mà, văn cơ là chỉnh. Ở đây có nước tiền đanh à? Có này. Được. Cái này chỉ volume thôi anh ạ. Volume chứ không chỉnh được âm là ấy là. Em cho nó hơi khó tí thì phải không ai cũng đủ lại. Đây là tầm thở đi. Đi đây để làm này. Chứ Tắm đâu có tắm không được đâu. Cái chỗ hộp chân chính luôn vậy đâu. chỉnh luôn đi. À biết cái hồ tỉnh. Nhưng mà tí là vào cái đầu ví cho 16 triệu với anh bỏ chuyển khoản sang làm rồi. Đấy không? Đâu cái 2 triệu. Không biết không? Ha ha ha.
chuyện à. Hỏi gió phiêu du qua bao đỉnh trời, hỏi những đêm sâu đèn vàng héo mắt, ai gần bây giờ là nước mắt cúi hồn một vòng nhớ mong manh. Thuở ấy tôi như con chim lạc xoài cánh cô đơn bay trong chiều vàng, và mưa xa trời đừng bão để hiểu đường càng bắn bóng. Tháng này là em say hồn tình yêu đã vỗ cánh rồi, là chân chiều kỷ niệm dĩ vãng. Em nhớ một em ơi, màu áo thiên thanh tươi, chìm khuất trong mưa bay dạt dào. Đọc lá thư xưa một trời luyến tiếc, nhớ người em và bờ mắt biếc suối hẹn hò trong xanh đầu non. Anh một hai phòng xì vừa họ cho em nhiều bên em sớm tối nuông chiều, còn anh chỉ là giống như người lạ thoáng qua. Đau đến tận cùng nhưng vẫn giả vờ hạnh phúc. Phải chi bây giờ tất cả chỉ là giấc một thứ hai trời, em đi anh cũng không ngờ, đành ôm kỷ niệm cô đơn mình anh với đêm. Năm tháng êm đềm yêu em chẳng cần đong đêm, vậy mà em nỡ tay anh rồi buồn đau anh với trời. Nhớ thất lòng sao anh nhận lại bao mơ, cành hoa thay lá nhưng em thay lòng cho tim anh không ngừng nhớ mong. Biết đến bao giờ tôi quên được người mình yêu. Hết chuyện một hai hai hết. Hey, track, one track, E, one track, E. Hey, hey. Hey. Phải chỉ bây giờ tất cả chỉ là giấc một thứ hai trời, em đi anh cũng không ngờ, đành ôm kỷ niệm cô đơn mình anh với đêm. Năm tháng êm đềm yêu anh
thương thật lòng, sao anh nhận lại bằng cớ cành hoa thanh đã nhưng em hay lòng, sao tim anh không ngừng nhớ mong, biết đến bao giờ mới quên được người mình yêu. Hey, hey. Em mình tặng mình một lọ, mình mua 2 lọ bán qua tặng lại. Tết này anh không thèm kéo mất, vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết này anh không thèm đi chơi si mê hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu, vì đã có em đem lại mong đời tô thêm vào lòng người chan chứa vạn niềm vui. Tết này anh không thèm đốt pháo, vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài, vì trong vòng tay anh luôn có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng thèm chơi hoa, vì môi em cười như chứa cả vườn xuân. Tết này anh không thèm kéo mất, vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết này anh không thèm đi chơi si mê hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu, vì đã có em đem lại mong đời tô thêm vào lòng người chan chứa vạn niềm vui. Tết này anh không thèm đốt pháo, vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Dù cho mưa tôi xin đưa em đến cuối cuộc đời, dù cho mây hay cho bão tố có kéo qua đây, dù có gió lạnh đầy, có tiếng buồn về, có lá buồn về, dù sao thế